Một camera giám sát bên trong một văn phòng đang trong quá trình hoàn thiện đã vô tình bắt được một hiện tượng dị thường khó mà có thể mang khoa học ra để giải thích được. Xem nha. Chắc chắn đó không phải là một làn khói bình thường, bởi cách di chuyển của nó hoàn toàn theo một quỹ đạo nhất định. Và nhất là cái đèn cảm ứng đã nhận ra có sự hiện diện của làn khói ma quái kia. Nó đã sáng và tắt ngay khi làn khói đi qua. Nếu như cảnh quay quái dị này không vô tình được camera ghi lại, chắc chắn với nhiều người đoạn phim này không thể nào là sự thật. RC Fan TV là một đội điều tra huyền bí đến từ Campuchia đã có tìm đến một con sông được cho là đang bị ám bởi ma quỷ. Được biết trước đó đã có những câu chuyện rùng rợn truyền tai nhau bởi những người dân địa phương sống gần con sông này. Họ nói rằng họ luôn nghe thấy những tiếng bi bõm giống như đang có ai đó tắm dưới sông. Nhưng khi họ soi đèn tìm kiếm lại không thấy ai cả. Mọi chuyện kỳ lạ bắt đầu xảy ra khi một tai nạn thương tâm đã xảy ra với một cậu bé đã bị một cơn lũ cuốn trôi trong một trận lở đất bên trong khu vực này. Và điều đáng buồn là cho đến nay người ta vẫn chưa thể tìm ra thi thể của cậu bé xấu số kia. Bên cạnh câu chuyện thương tâm đó, mới đây thôi, vì một lý do nào đó mà một người đàn ông đã tự kết liễu đời mình ngay trên con sông này. Vẫn chưa hết, khi nước sông cạn đi, người ta đã phát hiện ra những ngôi mộ trẻ em được chôn cất gần bờ sông. Với những quá khứ đen tối đều có liên quan đến những cái chết, nhóm điều tra đã tìm đến đây dâng lễ và cầu mong sẽ gặp được những oan hồn đang vất vưởng ở con sông này. Và không lâu sau khi cúng kiến, nhóm điều tra đã được nhìn thấy tận mắt một sự kiện ghê rợn như thế này. Được rồi hả? Được đấy. Đang lưu hả? Xe lưu điện. Thật chiêm. Hả? Cho lại ai tiếp nữa. Mà, nào cắm nữa. Tàu bạn à, bên mình. Một ai đó đang ngồi thẫn thờ trên bờ sông. Nhưng có một điều gì đó bất thường ở người đàn ông bí ẩn này. Làn da của ông ta nó xanh xao, nhìn thôi đã cảm thấy lạnh cả người. Còn khuôn mặt thì hình như nó có dính máu. Và còn kỳ lạ hơn nữa, máy quay của họ không thể lấy nét được khuôn mặt của người đàn ông đó. Nó cứ mờ ảo rắc ma quái. Và khi nhóm điều tra quyết định tiến gần hơn, đột nhiên dáng người bí ẩn đó biến mất một cách ma quái dưới đáy sông. Nhóm điều tra đoán rằng đây chính là người đàn ông đã tự kết liễu đời mình cách đây không lâu. Bạn có thể xem đầy đủ tập phim đáng sợ này tại trang kênh YouTube RC Fan TV2. Veronica đến từ trang TikTok Lady V đã có chia sẻ một đoạn phim đáng sợ và kèm theo đó là những câu chuyện đáng chú ý này. Veronica cho biết hiện tại cô đang làm việc ở một trung tâm y tế có tên là Baylor Scott ở Texas, và bất cứ khi nào cô đi ngang qua một hành lang bệnh nhi, Veronica cũng nghe thấy những âm thanh không bình thường này. Did you hear her? Yes. You hear her?
Aber es geht ihm so weg, oder du rückt ihm ab. Du rückt ihm ab. She probably think I'm her mom. That was you. No, I swear to God. Was that something? Bitch, come on. Bạn cần biết điều quan trọng này. Vào thời điểm xảy ra những sự việc bất thường đó, bên trong những phòng bệnh hoàn toàn không có bệnh nhân hay bất cứ người nào ở đây cả. Nhưng không hiểu giọng nói của một đứa bé đang phát ra ở đâu đó như thế này. You hear her? That was you. No, I swear to God. Was that something? Lạ lùng hơn nữa, một cánh cửa đã tự mở ra như vậy. Veronica luôn tin rằng bệnh viện Baylor Scott, nơi cô làm việc, đang có ma. Bởi không riêng cá nhân cô, mà những người đồng nghiệp làm ca đêm ở đây, ai cũng có được ít nhất một trải nghiệm đáng sợ tương tự. Và Veronica tin rằng những âm thanh kỳ lạ này là của hồn ma của một bé gái. That was you. No, I swear to God. Was that something? Bitch, come on. Một cảnh quay kỳ dị được ghi lại trên một con đường nào đó ở Tây Ban Nha. Được biết, đoạn phim ma quái hiện đang thu hút được rất nhiều sự quan tâm từ những người dùng TikTok. Và cảnh quay lạ lùng đó được ghi lại giữa ban ngày như thế này. Bạn có nhận ra điều bất thường bên dưới gầm chiếc xe buýt kia không? Không phải riêng bạn, mà đa số người xem đều cảm thấy khó hiểu. Bởi rõ ràng đó là đôi chân của một người đàn ông trưởng thành. Nhưng điều quái dị, làm sao một người có thể đứng được bên dưới gầm xe như thế? Có người cho rằng đó là một thợ sửa xe, và anh ta đang ở đó để kiểm tra động cơ. Bên cạnh đó có một lời giải thích nghe có vẻ hợp lý. Đó là nơi đôi chân kia đang đứng là một khoảng trống, một người có thể đứng được. Nhưng trên thực tế sự thật ra sao thì không ai biết điều gì đang xảy ra ở đó. Và đôi chân kia có phải là của một người hay là của một bóng ma?